Các bạn có còn nhớ em bọ này không? Vì đánh nhau mà bị sứt môi. Thì bây giờ em nó đã lành rồi nè các bạn. Ăn uống đi lại bình thường. Tuy nhiên trên mặt em nó còn để lại một vết sẹo. Và cái vết sẹo này sẽ theo em nó tới suốt đời nha mấy bạn. Để chứng minh cho tuổi trẻ trẻ trâu của tụi nó. Đó, đánh nhau cho dữ vô. Rồi cái mặt để lại sẹo xấu quắc luôn. Có cái cách nào mà trị được cái sẹo này không mấy bạn?